Xin chào, đây là Moon Gia Bình. Tụi mình đã đi van life ở Mỹ được hơn 2 tháng rồi. Sau khi ghé thăm chú bò Longhorn vô cùng cool ngầu và cowboy vùng Texas, tụi mình thẳng tiến đến Colorado, tiểu bang có cảnh đẹp thiên nhiên mùa thu tuyệt vời nhất nước Mỹ. Mình không ngờ cái bọt chip ngày càng phồng lên này là một điềm báo cho một tương lai tươi tối. Từ Colorado Springs, tụi mình chạy về hướng Tây đến Twin Lakes. Colorado được bao phủ bởi đồi núi trùng điệp. Vừa chạy xe mình phải vừa trầm trồ vì cái cách mà người Mỹ đã làm nên những con đường chạy núi lên núi này. Tụi mình đến Twin Lake khi trời dần xế chiều. Tụi mình tìm được một chỗ ven đường khuất sau những hàng cây thông để ngủ qua đêm. Twin Lake nằm ở độ cao 2.800 m bên trên mặt biển. Không khí ở đây cũng loãng hơn. Cuối cùng cũng tìm được chỗ đậu. Đang rất là chóng mặt. Chắc là xây độ cao cùng với xây nắng. Đang rất là mệt. Do chưa thích nghi được với độ cao nên tối hôm đó tụi mình rất là mệt. Moon cũng tơi tả luôn. Tụi mình nấu một ít cháo để ăn tối rồi ngủ li bì tới sáng. Chào buổi sáng. Tuyệt vời luôn. Ok, thử miếng steak của mình nấu coi. Steak rất là ngon nha. Cái này là medium rồi. Đúng kiểu mình thích đó. Khó quá. Đây, ăn no say rồi, bây giờ phải rửa chén đây. Tiết kiệm nước tại vì nguồn nước là tài nguyên hữu hạn. Đèn lên. Sở dĩ người ta gọi tên nơi này là Twin Lake là vì có hai cái hồ nằm cạnh nhau ở giữa những dãy núi. Khu vực này có nhiều trail đẹp, cảnh hồ và núi vô cùng hùng vĩ. Twin Lake cũng là nơi bắt đầu của một con đường rất nổi tiếng ở Mỹ, Independence Pass. Sau 2 đêm suy nghĩ thì tụi mình quyết định tụi mình sẽ đi Independence Pass. Tụi mình đã nghỉ 2 đêm ở Twin Lake rồi, cho nên mình nghĩ là mình cũng quen với cái độ cao này. Independence Pass là con đường nhựa cao nhất châu Bắc Mỹ với những nơi cao đến 4.200 m. Mình rất là biết ơn chiếc xe Hi-Ace của mình vì đã đưa tụi mình qua được con đường này. Mình cứ nghĩ là những đoạn leo dốc sẽ là khó khăn nhất vì không khí loãng nên xe cũng bị yếu đi. Nhưng thực sự lúc đổ dốc mình cảm thấy hồi hộp hơn. Tụi mình đã dừng lại ở một nơi rất cao để ngắm nhìn quanh. Sự mạo hiểm cũng làm cho trải nghiệm Independence Pass càng thêm thú vị. Tụi mình đi tiếp tới Glenwood Springs, một thị trấn xinh đẹp có nhiều hồ nước nóng tự nhiên. Sau khi đắm mình trong một cái hồ nước nóng giữa núi rừng, mình chạy thẳng đến Blue Lakes Trailhead để đi hiking. Con đường tới Blue Lake là trải dài những cảnh thiên nhiên xinh đẹp. Tuy nhiên, 12 km cuối cùng rất gian nan. Đoạn này không được trải nhựa và rất gồ ghề, chỉ dành cho những xe địa hình và có gầm máy cao. Xe mình thật sự không dành cho con đường này, nhưng mà vì mê cảnh đẹp quá nên mình cũng làm liều luôn. Đây là chỗ ngủ của tối nay nha. Mình đậu cách cái trailhead 500 m. Bây giờ là 5 giờ chiều rồi. Blue Lake Trail nằm trong bucket list của rất nhiều người Mỹ vì có cảnh đẹp vô cùng hoang sơ.
và hồ có màu xanh ngọc bích. Tuy nhiên thì đây là một trail khó vì phải liên tục leo độ cao lên đến 1000 mét. Đúng như lời của người ta review nói, 2 km đầu tiên là khó khăn, tại vì dốc rất là cao. Dọc hai bên là những cây cối mùa thu dần thay lá. Người đi cũng mãn nhãn với cảnh cây dương của mùa thu lá vàng ánh. Ở xa xa là dãy núi The Rocky phủ tuyết bạc đầu. Tụi mình đã phải nghỉ mệt rất là nhiều lần. Moon sau chuyến đi này cũng lên level luôn. Con đường đi rất là mệt nhưng mà đầu óc vô cùng sảng khoái. Cuối cùng mình cũng tới được Blue Lake rồi, một cái hồ xanh ngọc biếc. Và nơi đây mình cảm giác sẽ là một nơi rất là tuyệt vời để mà ai đó muốn hòa mình vào thiên nhiên, chọn một ngày cuối tuần vậy đó, tới đây rồi đi hiking giữa rừng quốc gia và tới cái hồ này để nghỉ và picnic. Cái hồ rất là xanh và mình tốn chừng 4 tiếng đồng hồ để tới cái hồ này. Thì cái hồ này thông thường người ta đi có 2 tiếng rưỡi nhưng mà tụi mình đi tới 4 tiếng đồng hồ. Thật ra nơi đây có đến 3 cái hồ lận, và đây chỉ là cái hồ đầu tiên thôi. Nước hồ rất là trong và xanh. Nó làm mình gợi nhớ đến cái hồ Joffrey ở BC, Canada. Suy đi nghĩ lại, mình không đi tiếp 2 hồ ở phía trước mà dành thời gian còn lại để vui trọn vẹn với cái hồ này. Lạnh quá mình ơi. Mình xin tạm biệt Blue Lake nha. Cảm ơn Blue Lake vì đã cho mình một ngày tuyệt vời. Dạ, thích lắm.